Xin chào các bạn, rất vui khi được gặp lại các bạn và một ngày mới thì xin chúc các bạn làm việc học tập thật nhiều niềm vui và tràn đầy năng lượng. Khi các bạn nhìn thấy cái mẫu nhà này thì chắc chắn rằng các bạn sẽ thấy là nó quen thuộc phải không các bạn? Vì mình đã có dịp làm cái video chi tiết về cái mẫu nhà nở hậu này với cái chiều rộng là 5,5m và chiều dài là 16m. Và ở cái video đó cách đây khoảng mấy tháng với cái chi phí là 300 triệu, và ngày hôm nay mình có dịp làm việc với cái gia chủ tư vấn lại một lần này nữa cái mẫu nhà này, nhưng mà với cái chi phí mà của gia chủ ấn định là chỉ 300 triệu và yêu cầu là không có phát sinh thêm cái chi phí nữa. Đó cũng chính là lý do mà mình thực hiện lại cái mẫu nhà này gửi đến cho gia chủ và mọi người tham khảo. Vì cái chi phí ấn định là 300 triệu, chính vì vậy mà mình có tiết chế những cái phần chi tiết nhằm giúp cho cái kinh phí bỏ ra của gia chủ nó vừa đủ và nó nằm trong cái phạm vi cho phép. Nhà này được thiết kế là nở hậu nha các bạn, với cái chiều rộng mặt tiền là 5,5m và chiều dài là 16m. Cái phần nở hậu là 2m, như vậy là cái phần phía sau là nó là 7,5m nha các bạn. Nhà này được thiết kế đầy đủ công năng. Cái phần sảnh phía trước là rộng 2,5m, phòng khách kim, phòng thờ, 2 phòng ngủ, khu vực bếp, phòng ăn và một nhà vệ sinh, có thể nói là rất là rộng thoáng. Và điểm đặc biệt là cái phần nở hậu thì cũng được thiết kế một cái sảnh đệm, và cái vị trí mà nở hậu này sẽ được đặt để cái khu vực bếp và cái phòng ăn ở cái vị trí này rất là rộng thoáng. Cái mẫu nhà này có thể nói là thiết kế theo như cái kinh phí mà được ấn định, chính vì vậy mà đừng xem như là một cái mẫu nhà giá rẻ nha các bạn. Ở cái phiên bản trước của cái mẫu nhà này thì mặt tiền là mình ốp gạch, nhưng mà vì cái hiện tại bây giờ cái chi phí vật liệu và nhân công nó tăng lên rất là cao, chính vì vậy mà mình tiết chế giảm những cái chi tiết trang trí xuống, chỉ tạo những cái điểm nhấn bằng những cái gon và cái màu sơn và không có ốp gạch mặt tiền. Cái phần sảnh thì được đúc bê tông nha các bạn, từ cái phần sảnh trở ra phía sau là lập ton một mái. Cái phần mái thì cũng được rất là đơn giản các bạn, một mái mà mình tạo cái điểm nhấn nó bằng cái chữ A cánh én thôi, chứ không có trang trí những cái hình khối cũng giống như là những cái chi tiết trang trí ở cái phần mái này. Cái chân nền cũng vậy các bạn, được thiết kế là 450 và 3 bậc tam cấp. Vì cái chi phí hiện tại bây giờ nếu như mà cái chân nền này nó cao quá thì nó sẽ phát sinh thêm cái chi phí, và cái chi phí mà của gia chủ ấn định cho phía bên mình là nó không đủ. Chính vì vậy mà mình chỉ thiết kế là 3 bậc tam cấp, và 3 bậc tam cấp này sẽ được lát là gạch dạ đá nha các bạn, chứ không được ốp là đá hoa cương. Mặt tiền thì cũng được thiết kế rất là đơn giản các bạn, cột thì là cột vuông, chân đế vuông, chỉ âm, tạo cái điểm nhấn bằng cái màu sơn, và cái màu mà mình phối cho cái nhà này là mình lấy màu trắng làm nền, còn cái màu nhấn đó chính là cái màu xanh nước biển nha các bạn. Về cái phần cửa thì được thiết kế là cửa sắt xương tĩnh điện màu trắng, nhằm giúp cho ngôi nhà này nó trở nên thanh mảnh hơn. Ngoài ra về cái phần gạch nền đó thì vì là cái nhà giá rẻ, chính vì vậy mà mình cũng tư vấn cho gia chủ là cái gạch 60 thì nó phải dao động khoảng 150.000 một mét vuông. Còn về cái phần trần của cái nhà này thì mình sẽ chọn là trần thạch cao. Trong trường hợp với cái gia chủ này mình sẽ chọn trần thạch cao là trần phẳng, để giúp cho nó giảm cái chi phí, nhưng mà vẫn đảm bảo rằng nó tính hoàn thiện của nó cao, tăng tính thẩm mỹ, độ hoàn thiện, và cái ngôi nhà này nó sẽ nên cứng cáp hơn và nó mát mẻ hơn. Và bây giờ xin mời các bạn cùng mình trải qua cái mẫu nhà này mà với 300 triệu thì mình sẽ làm được những gì cho cái ngôi nhà này nha các bạn. Tại cái vị trí phần nở hậu là 2m thì được làm một cái sân các bạn, giúp cho cái ngôi nhà này nó trở nên rộng thoáng hơn và nó sạch sẽ hơn. Tại cái vị trí phía bên nở hậu là bên cái tay trái nha các bạn. Ở đây là làm một cái sân giả ở cái khu vực này. Việc đưa thông gió và ánh sáng rất là tốt các bạn, đến từ cái phần hành lang phía bên tay trái, cái phần sảnh trước và cái phần sân sau các bạn, giúp cho ngôi nhà này nó càng trở nên rộng thoáng và đưa thông gió và ánh sáng được tốt hơn.
không có quá nhiều những cái chi tiết trang trí cầu kỳ phức tạp, với một cái chi phí mà gia chủ ấn định thì bên mình tư vấn cho gia chủ với cái mẫu nhà này đầy đủ công năng lưu thông gieo gió và ánh sáng tốt. Ngoài ra sử dụng vật liệu cũng khá là cao cấp chứ không phải là bình dân. Chính vì vậy mà hoàn thiện trong một cái ngôi nhà này, cái hiệu ứng của nó sẽ rất là đẹp và có thể nói là rất là dễ thương, đáp ứng đầy đủ công năng và chi phí thì vừa phải. Đó chính là cái phần nhận định của mình là sau khi hoàn thành xong cái mẫu thiết kế này. Thì như mình nói ban đầu về cái phần có chi phí là tổng chi phí của nhà này là 300 triệu nha các bạn. Thì nếu như mình chia ra thì mình có thể tách ra là về cái phần nhân công thì nó dao động là khoảng 1 triệu trở lên 1 mét vuông. Còn cái chi phí còn lại là nó sẽ là của cái phần vật liệu và hoàn thiện. Có thể nói với tổng chi phí là 300 triệu mình xây dựng được một cái ngôi nhà như thế này, đó chính là niềm mơ ước của rất là nhiều bà con mình ở nông thôn. Và mình nhận thấy rằng đây chính là một cái mẫu nhà rất là phù hợp với những gia đình trẻ ở nông thôn, có cái mảnh đất rộng và bên cạnh đó chính là vườn cây ăn trái rất là phù hợp. Mình vừa cùng các bạn trải qua phân tích cái mẫu nhà giá rẻ nở hậu ở nông thôn với chiều rộng bằng tiền là 5,5m, chiều dài là 16m, được thiết kế đầy đủ công năng, gửi đến bà con cô chú bác và anh chị có thêm sự lựa chọn và sự tham khảo về một cái mẫu nhà kinh điển ở nông thôn để mình tham khảo trước khi xây dựng cho mình một ngôi nhà như mơ ước. Video của mình đến đây là xin kết thúc và bây giờ xin nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video lần sau. Và bây giờ xin mời các bạn cùng nhìn ngắm lại một lần nữa vẻ đẹp kiến trúc của cái mẫu nhà nở hậu này nha các bạn.